Tình cờ anh gặp em trong vườn hoa đêm trăng rằm. Chòm nhìn em thật lâu anh ngẩn ngơ em biết chăng. Người như đóa hoa hồng em cười như những nụ hồng. Đã làm cho lòng anh kể từ đây biết nhớ mong. Nhìn em yêu hồn nhiên như nàng tiên giang trần. Lòng thầm mong ngày sau anh và em sẽ sánh duyên. Tình ta mãi lưu truyền ôi nàng tiên quá dịu hiền. Của đời anh người ơi anh ước mong có vậy thôi. Mình như đôi uyên ương người ơi, em là tiên nữ trong đời. Mình cùng ước sẽ mãi mãi bên nhau mà thôi. Trọn đời trang tiếc nuối dù cho nhân thế đôi đời. Dù bao tố cũng chẳng cách chia người ơi. Và rồi đêm đêm anh mơ về em, anh đã mơ thấy em cười. Nụ cười đó đã khiến trái tim anh ngẩn ngơ. Lòng này hứa sẽ mãi cùng em đi cuối chân trời. Nàng tình yêu anh sẽ trao riêng mình em thôi. Tìm đến với em bằng thương mến, đến cho em chẳng có trái tim biển xanh, sông xa đưa giấc mộng lành. Chẳng chiếu sáng em bằng tia nắng, xóa tan bao ngày tăm tối. Chẳng có mắt môi đẹp thơ, ngỡ như thiên thần trong giấc mơ. La la.
người trong tay vui hát ca, một ngày đẹp trời cùng bên nhau. Ha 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 ha. Hôm nay em vui như lá hoa, xuân sao trong nắng mai. Một ngày ngọt ngào dành cho anh. Ha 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 ha. Ôi tình yêu cho anh một thiên đường. Ôi tình yêu đưa em vào hạnh phúc. Em và anh yêu thương và hy vọng. Yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây. Trong tay vui hát ca, một ngày đẹp trời cùng bên nhau. Ha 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 ha. Hôm nay em vui như lá hoa, xuân sao trong nắng mai. Một ngày ngọt ngào dành cho anh. Ha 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 ha. Ôi tình yêu cho anh một thiên đường. Ôi tình yêu đưa em vào hạnh phúc. Em và anh yêu thương và hy vọng. Yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây. Chút hương đôi môi thật nhẹ.
như câu ca dao có nói nên rằng: từ nay ta đã có nàng, dù ai đánh đổi bạc vàng chẳng thăm. Từ nay ta đã bên nhau, chi trù quản lý thần cầu chọn đời. Và trong giây phút lâm chọn tuyệt vời như thế này, xin quý vị hãy hú bắt về cổng chính và như con chọn ngón tay thật lớn, thật nồng nhiệt để cho đón Bảo Trân tấn phát bước lên lễ đài hạnh phúc. Từ nay trên vạn nẻo đường, ta lại kề vai tay nắm tay, nhịp bước nâng cung đàn mộng ảo, ta về xây đắp mộng tương lai. Kính thưa quý vị quan khách, chúng ta đang hòa mình vào ngày đại hỷ, ngày vui của hai gia đình và ngày đặc biệt hạnh phúc của đôi Tân Lan và Tân Gia Nhân. Trên sân khấu trước này là một đại gia đình đầm ấm hạnh phúc của chúng tôi, có người cha thân yêu của cô dâu Huỳnh Phúc Hiền, người mẹ thân yêu của cô dâu Nguyễn Thị Mỹ Linh. Xin gửi đến toàn thể quý vị quan khách lời kính chúc sức khỏe, lời chào thân thương và trân trọng nhất. Và những lời chúc phúc tốt đẹp dành cho Đông Y Ngôn trong ngày cưới hôm nay. Một lần nữa, xin thay mặt gia đình chủ hôn, xin thay mặt Đông Y Ngôn trong ngày cưới, xin cảm ơn lòng nhiệt thành cũng như sự hiện diện của toàn thể quý vị quan khách. Kính thưa quý vị quan khách, uống nước nhớ nguồn, đó là đạo lý lương thường và cũng là nét đẹp văn hóa truyền thống của người dân tộc Việt Nam. Hay chữ thiết tính càng trở nên sâu sắc trong ngày lễ vu quy hôm nay. Chính vì thế, quý vị xin mời cô dâu, xin mời chú rể hãy dâng lên cha mẹ ly rượu ấm đồng để đền đáp công ơn sư thành và giáo dưỡng. Ly rượu tràn đầy hạnh phúc, ly rượu mừng con chúc phúc mẹ cha. Vì con cha mẹ sống già, ân sâu nghĩa nặng như là biển đông. Và quý vị cùng xin thay mặt gia đình chủ hôn, xin thay mặt gia đình quy ương trong ngày cưới, xin cái giọng kính mời tất cả quý vị hãy cùng rót cho thật đầy những ly rượu, ly bia, những ly ngọc trên tay của mình, nâng ly thật cao uống cho thật cạn để chúc mừng hạnh phúc gia đình quy ương cùng đại gia đình của chúng tôi cho quý vị ạ. À, xin mời tất cả quý vị cùng nâng ly chúc mừng ạ. À, 1, 2, 3, vô. Và bên kia cùng xin thay mặt trăm năm ánh sáng nhà số Hoàng Uy, xin chúc cho Đông Y Ngư được trăm năm hạnh phúc, long phục hồng minh và duyên đẹp sắc tầm. Xin chúc cho gia tộc Khai Họ được bình nhạc mới thâm dâu. Chúc cho toàn thể quý vị quan khách dùng một buổi tiệc thật là ngon miệng. Nếu có điều chi sơ sót, xin vui lòng bỏ qua cho gia đình. Và đừng được bên kia cùng xin thay mặt gia đình xin cảm ơn lòng nhiệt thành cũng như sự nhiệt của toàn thể quý vị quan khách. Vâng, kính thưa quý vị quan khách, và trong ngày lễ vu quy hôm nay là ngày vu quy xuất giá về nhà chồng cùng cô dâu Bảo Trân. Bích Duyên theo lời của cô dâu xin gửi đến hai đứa sinh thành đây lời tri ân báo hiếu trong ngày vui trọng đại của cuộc đời mình hôm nay. Rằng con yêu thương và kính trọng ba mẹ biết nhường nào. Ba mẹ ơi, món quà mà ba mẹ đã dành tặng cho con đó là cả cuộc đời, cả tình yêu và hạnh phúc. Món quà mà con dành tặng cho ba mẹ thật nhỏ nhoi, thật giản dị, không chấp bằng món quà mà ba mẹ đã hy sinh cả cuộc đời mình dành tặng cho con. Và để có được niềm vui trọn vẹn, hạnh phúc tuyệt vời như ngày hôm nay, xin mời cô dâu hãy hôn lên má người mẹ và người cha thân yêu của mình. Thay cho lời cảm ơn chân thành và sâu sắc nhất, một tràng pháo tay thật đồng nhiệt dành cho cô dâu, thưa quý vị. Xin mời cô dâu tiến về bên người cha thân yêu của mình ạ. À, kính thưa quý vị, và nụ hôn vào nhà trong ngày vui hôm nay, cô dâu xin cảm ơn cha, cảm ơn mẹ đã tạo cho cô dâu một hình hài, một chất chất xinh đẹp và một hạnh phúc vô cùng mỹ mãn tuyệt vời trong ngày vui trọng đại của cuộc đời mình hôm nay ạ. À, và bên đây cũng xin trân trọng kính mời cha mẹ cô dâu trở về bằng tiệc chiêu đãi và tiếp đón toàn thể quý vị quan khách, xin trân trọng kính mời và xin cảm ơn. Xin mời đôi người của chúng ta tiến về tháp ruột để nghi thức khai ruột sâm banh xin được phép bắt đầu.
cái sự tôn trọng từ đi đầu tiên cho đến đi cuối cùng. Điều này tượng trưng cho công lao to lớn của các lớn sinh thành, người mà đã dạy công dạy dỗ cho Đông Nguyên Ương có được hạnh phúc mỹ mãn tuyệt vời trong ngày lễ phu quy hôm nay. Dù chàng ly đem tình yêu chính đỏ, sâu sắc đầy chứng tỏ yêu thương, tay trong tay suốt chàng tháp dù, đọc thắm bên tình thắt chặt lứa đôi. Ngoài hương vị nồng nàn của sâm banh, còn có hương vị ngọt ngào của bánh. Cái đó là nghiệp lực cha mẹ đôi bên mà sẽ bền chặt như thuyền và biển, như dầu với duyên xe chỉ kết tơ hình, xuyên gian anh nghĩa vợ chồng nâng đôi. Vâng, và xin mời hai bạn hãy tiến về thắp bánh cưới để nghi thức chiêm ngục một cách hạnh phúc trường tồn, hai cách phú quý giàu sang, ba cách con cháu hiền quen. Kể từ giây phút này Đông Nguyên Hương của chúng ta chính thức lên viên chồng nghĩa vợ, xin sự chúc phúc và chứng kiến của toàn thể quý vị quan khách. Và kể từ ngày hôm nay, chú rể Tấn Đạt và cô dâu Mậu Trân sẽ gọi nhau bằng những từ chiều mến, đó là vợ, là chồng. 2, 3. Vâng, và xin mời hai bạn hãy cùng nhau chia buồn sẻ ngọt dành cho nhau trong cuộc sống tương lai của mình sau này. Vâng, và xin mời quý vị hãy cùng hướng mắt về sân khấu chiêm ngưỡng bức tranh rất là tuyệt vời. Đôi khi ngôn của chúng ta sẽ đồng lòng cho nhau những chiếc bánh cưới, cũng như thầm chứa trên nhau thông điệp yêu thương chi ngọt sẽ bùi dành cho hạnh phúc đến mai sau. Bánh ngày bánh nghĩa bánh tình, bánh này thắt chặt mối tình trăm năm. Bánh này sẽ được cắt ra sáng như trăng sáng đời ta. Chúng ta uống rượu nhau bôi, trao cho nhau trọn tình yêu thương, gắn bó bên nhau trong cuộc đời trăm năm hạnh phúc. Một lần nữa xin mời tất cả quý vị hãy cùng nâng ly và chúc mừng hạnh phúc cho hai bạn nhé. 1, 2, 3, yo! Đôi ta cạn chén giao thề, hữu duyên thiên lý ta về bên nhau. Từ nay ý hợp bắt đầu, tình chồng nghĩa vợ sắc son muôn đời. Kính thưa quý vị, và để đánh dấu mốc son đậm nét cho cuộc đời hạnh phúc của Đông Nguyên Hương trong ngày lễ phu quy hôm nay, xin mời cô dâu Mậu Trân và chú rể Tấn Đạt hãy cùng đối diện với nhau ạ, và chồng tay mình vào hôn với nhau đã. Sân khấu chiêm ngưỡng bức tranh rất là tuyệt vời. Đông Nguyên Hương của chúng ta sẽ làm gì đây trong ngày cưới hôm nay ạ? Khi xưa vừa mới quen nhau, muốn hôn một cái mà son vào phòng. Bây giờ nên nghĩa vợ chồng phải hôn một cái thỏa lòng bốn mong phải không quý vị ạ? Quý vị có đồng ý thì là quý vị nói thì dành cho Đông Nguyên Hương một vòng pháo tay thật lớn nồng nhiệt kia ạ. 1, 2, 3. Vừa rồi chàng mới hôn em, giờ đây thì đã đến em hôn chàng. Xin mời cô dâu đáp trả tình yêu của mình dành cho chú rể Tấn Đạt ạ. 1, 2, 3. Hôn anh chút chút để nhìn, hôn em chút chút chỉ mình em thôi. Thế là chúc chúc lên môi, thế là chúc chúc thành đôi vợ chồng. Vâng, kính thưa quý vị, và kiến thức của buổi lễ phu quy hôm nay xin khép lại tại đây. Một lần nữa quý vị cùng xin thay mặt cho nhạc sống của Hoàng Uy xin cảm ơn gia đình đã tạo điều kiện cho anh em chúng tôi đến đây để phục vụ, trước là để chúc mừng hạnh phúc cho đôi Nguyên Hương và được giao lưu gặp gỡ những vị khách quý, những vị khách thân thương. Một lần nữa xin chúc cho Mậu Trân và Tấn Đạt trăm năm tình viên mãn, bắt đầu nghĩa phu thê và sớm sinh được một quý tử đầu lòng, để ông bà hai bên có cháu nội cháu ngoại ẵm bồng, dành hết những tình cảm thương yêu cho Đông Nguyên Hương hạnh phúc. Chúc cho gia đình chủ hôn cùng toàn thể quý vị quan khách phúc lộc sông toàn và làm ăn phát tài. Xin cảm ơn, xin mời hai bạn trở về đơn vị chưa hỏi thích khách. Xin cảm ơn rất nhiều. Cùng
giờ cô còn nghĩ phải gì năm qua sống trong những cầu yêu thương không bằng sống giữa tình thương vợ chồng. Qua kia đẹp bởi màu hồng, vợ chồng đẹp bởi tấm lòng thủy chung, yêu nhau bởi sự cũng nghề, giàu cấp có lợi cũng kê cho bằng. Hy vọng cái thân cao chúc cho đôi trẻ bên nhau trọn đời. Từ ngày hai đứa yêu nhau mộng ước thật nhiều. Từ ngày hai đứa yêu nhau lòng ước bao nhiêu. Mong vàng hai đứa có gì là quá xa xôi. Ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một tấm lều tình. Đời mình đẹp mãi với em và anh. Đời mình đẹp mãi dưới tấm lều xanh. Rồi mình đi kiếm liệu xanh mình kết làm mạnh. Rồi mình xin khám chúc xin chồng hết xung quanh. Ngoài vườn hoa cúc hoa mai nào khác chi tranh. Ban mai mình ngắm màu hoa, ban đêm mình ngắm chỉ vàng. Dù ngày cuộc sống vẫn thêm hào hoa, đời mình đẹp quá có ai bằng ta. Tốt lều lý tưởng của anh và của em. Tốt lều lý tưởng của em và của anh. Đâu đâu nào em ơi, tốt lều lý tưởng đó ta sẽ bằng duyên bằng tình. Không ai mà yêu bằng mình thì ta đứng liền. Một đàn con sinh tình mình không chắc dễ mua hạnh phúc bằng tiền, vì tiền chưa chắc sẽ cho cuộc sống nhiều tiền. Sống tình nghèo hai đứa ước mơ chỉ mấy như thôi. Ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một tấm lều tình. Đời mình đẹp mãi với em và anh. Đời mình đẹp mãi dưới tấm lều xanh. Về trên khu phố có cô em tung tăng, đôi môi cười hòa thắm và mặt trời của miền nhiệt đới trên vai em buông chân cho anh mơ mộng. Anh muốn được cùng em về vùng biên vắng, mình sẽ sống những ngày những nắng dưới bóng dừa lạ lơi. Sẽ nói yêu em mãi, nói những lời yêu thương ta từ lâu ôm ấp trong lòng ai. Lần đầu gặp
gặp em trên phố, anh ngẩn ngơ thẫn thờ như người ngủ mơ. Chỉ một lần nhìn vào đôi mắt em đã cho anh quên, quên đi tất cả. Anh muốn được cùng em về vùng biển vắng, mình sẽ sống những ngày hè những nắng dưới bóng dừa lạ lơi. Sẽ nói yêu em mãi, nói những lời yêu thương ta từ lỗ mất trong lòng hoài. Yeah. Ngày nhộn nhịp về trên khu phố, có cô em tung tăng đôi môi cười hoa thắm, và mặt trời của miền nhiệt đới trên vai em buông chân cho anh mơ mộng. Anh muốn được cùng em về vùng biển vắng, mình sẽ sống những ngày ươm nắng dưới bóng dừa lạ lơi. Sẽ nói yêu em mãi, nói những lời yêu thương ta từ lâu ôm ấp trong lòng hoài. Lần đầu gặp em trên phố, anh ngẩn ngơ thẫn thờ như người ngủ mơ. Chỉ một lần nhìn vào đôi mắt em đã cho anh quên, quên đi tất cả. Anh muốn được cùng em về vùng biển vắng, mình sẽ sống những ngày hè ươm nắng dưới bóng dừa lạ lơi. Sẽ nói yêu em mãi, nói những lời yêu thương ta từ lâu ôm ấp trong lòng hoài. Anh muốn được cùng em về vùng biển vắng, mình sẽ sống những ngày ươm nắng dưới bóng dừa lạ lơi. Sẽ nói yêu em mãi, nói những lời yêu thương ta từ lâu ôm ấp trong lòng hoài. Anh muốn được cùng em về vùng biển vắng, mình sẽ sống những ngày ươm nắng dưới bóng dừa lạ lơi. Sẽ nói yêu em mãi, nói những lời yêu thương ta từ lâu ôm ấp trong lòng hoài. Anh muốn được cùng em về vùng biển vắng, mình sẽ sống những ngày hè ươm nắng dưới bóng dừa lạ lơi. Sẽ nói yêu em mãi, nói những lời yêu thương ta từ lâu ôm ấp trong lòng hoài. Tất cả bà con đông khách trong buổi tiệc hôm nay, đồng thời ông ngoại thì hát không hay, nhưng vì trong thời gian này nên ông ngoại đưa đứa cháu nên ông ngoại hát tặng cho hai con một bản. Đó là bản Đùa Phương Trên Thành Phố Hồ Chí Minh. Gia công hãy giúp chúng tôi. Oh,
ngày dài đêm trôi yêu nhau và bên nhau mãi mãi. Yes, chúng ta bạc hai mái đầu, chỉ cần anh thôi bên em cùng nhau vượt qua bao sóng gió nắng mưa, ta có sợ gì đâu. Xin làm lễ lại sức giá để ngày mai cháu nó về nhà chồng. Thì trước tiên cũng xin giải ơn cho anh trời Phật cũng phù hộ độ cho cháu trân được dồi dào sức khỏe và trăm năm hạnh phúc. Và sau đó thì cũng như kính mời quý ông quý bà và cô dưỡng và cậu mợ dì dưỡng của cháu Bích Trân dùng rượu để cho cháu nó xin làm lễ lại sức giá. Và cháu gụ xuống đi em, để đi gụ xuống anh lấy tay bệnh đắp nhạo em. Rồi Bích Trân con ra đây con xá ông bà của cháu Bích Trân dùng chung rượu để cho cháu làm lễ ngày mai cháu lấy sức giá về nhà chồng. Thì trước tiên xin kính mời bà ngoại của cháu Bích Trân dùng rượu.
Rồi, ba nghe bà chỉnh lại con. Nó đưa chứ. Rồi. Còn cái chồng đó, bà chồng đâu, cái chồng đâu vô con muốn đưa rủ chứ. Con dâu đó thì con muốn đưa bà. Khoan, con dâu phụ qua đây nè, qua đây đứng nè. Rồi, chồng đứng sát vô chút xíu nè. Rồi, cầm luôn, rồi nhìn đây luôn. Dạ. Rồi. Rồi, cái đó xin kính mời bà Năm. Bà Năm nay em có bà nội của cháu kêu đi dùng chung rượu vậy. Ông nội bà nội. Rồi nhìn đây luôn bà ơi, nhìn đây luôn. Dạ nhìn đây luôn này bà. Rồi. Uống thiệt tình đi. Rồi nhìn đây luôn này bà, nhìn đây quốc ơi. Rồi. Chân chân em nhìn lại để em nhìn cái máy mình đi nhìn chỗ khác rồi đó. Rồi nhìn đây luôn nè. Đó. Bao nhiêu phần ba còn ăn nữa. Em đưa tay em đưa để em nhìn cái chân của anh. Rồi cái này. Rồi nhìn thẳng lên chút, đưa tay ra, đưa sau đây chút nè. Rồi nhìn đây luôn, bây giờ bổ cũng thấy luôn em ơi. Coi như mời ông ai là ông Mười. Mời ông Mười. Cho ông Mười trước đi con. Ông mở. Rồi dạ nhìn đây luôn ơi. Nhìn đây luôn này, nhìn đây nè. À, rồi. Rồi nhìn máy nhập này Trang ơi, nhìn đây nè. Rồi ông Vĩnh đây luôn nè, rồi ông nhìn đây luôn nè em ơi. Rồi. Rồi. Chưa đó. Nhầm cá hai cá đi. Đứng xa xa vô. Rồi đúng rồi, rồi con nhìn đây nè con. Rồi. Rồi. Cô Sáu uống chung rượu để cho cháu nó làm lễ. Rồi nhìn đây luôn Trang ơi. Rồi cười. Rồi xin giới thiệu đâu cô Tám đâu, mời cô Tám vô đây dùng chung rượu. Con Vĩnh luôn cô ơi. Rồi nhìn đây nè con. Rồi nhìn đây luôn, nhìn đây luôn cô ơi. Rồi. Bây giờ sáu bà cô cho cháu nó xá lại. Rồi Vĩnh vô. Dạ nhìn đây luôn chú ơi, nhìn máy con luôn à. Nhìn nhìn đây nè, nhìn đây nè chút, nhìn đây nè. Đang nhìn đây nè em. Rồi. Rồi cười. Rồi. Còn bắt bẫy nữa. Nó nhiều nó bắt bẫy rồi mà. Cô vô bộ đứng đi vô đứng kế cho anh em. À lá cho đủ bóng rồi. Rồi bà ngoại nhìn đây bà ngoại ơi, nhìn máy này, nhìn máy này bà ngoại, nhìn máy này, nhìn máy này. Rồi, rồi. Hôn ngoại cái em. Rồi bây giờ phần rồi bước vô luôn nha chị ơi. Đứng sát cho luôn chị. Rồi nhìn đây là Trang ơi. Dạ mọi người đứng lại nhìn máy luôn ạ. Rồi. Rồi nhìn đây là cô đứng lại cho chụp bốn người luôn coi. Rồi 1 2 3. Rồi dạ bốn người rồi cho em Vĩnh là một món quà lên rồi. Dạ nhìn máy luôn ạ, nhìn máy luôn rồi. Rồi. Còn nữa bốn người là bốn người đây chơi đứng nhà đứng giữa đó. Đứng giữa à bên này mỗi bên người con rồi đứng đứng sát rồi luôn người đây bốn người thêm người nữa thêm người nữa bốn người thêm người nữa bốn người ba đua lại bốn sáu gì nữa. Rồi dạ mọi người nhìn máy luôn nè. Rồi chào mọi người. Cô ơi đeo bệnh tượng trưng lại nhẹ con quay phim cho cô. Cô ba với chị Bích. Từ rồi chào các em đứng xích qua đây chút xíu rồi mà anh chào xích qua đây xíu rồi. Rồi chị đứng sát vô đi chị. Dạ đứng sát vô cô dâu luôn chị ơi, đứng sát vô cô dâu luôn. Rồi dịnh lại rồi nhìn máy chụp hình đường em luôn à. Rồi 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 dạ cô vô phụ vô đứng cho đủ bốn luôn em. Rồi mang mang em đứng ngoài đó, đứng ngoài rồi sát vô. Rồi rồi đang nhìn máy luôn à, nhìn máy luôn, đứng gần cho luôn coi. Rồi 2 3
Rồi dạ mời quý cậu đứng lại chập chung tấm hình với cô dâu luôn các bạn. Rồi cho nó đứng lên đúng rồi. Rồi rồi. Rồi dạ mấy cậu nhìn đây luôn ạ. Rồi 1 2 3. Rồi. Cô dâu phụ ơi, em bước chồng thôi em đứng cái chân nè. Đứng cái chồng em. Em mang chở xíu mà chở xíu chập chứ. Rồi bắt đầu nè, đứng ngang với cô dâu luôn. Rồi bên đây cậu đây đứng sát vô luôn à. Rồi nhìn máy luôn, rồi trời ơi. Rồi. Trên cái tay không có hết đeo rồi. Rồi đứng lại chụp tấm hình luôn à. Rồi. Chứ không ơn cha mẹ vô bộ đứng gần với em ơi dưỡng cháu nên hôm nay nên nên sẽ vợ chồng thì cha mẹ là con để nuôi dưỡng cháu coi như là ơn cha mẹ cũng như là tỷ cộng xong dài vậy thì cháu rót trong rượu này kính cho cha mẹ uống rượu để tỏ lòng đắc ơn cha mẹ. Mẹ thương bao con thân gái đúc má chiều cưng chẳng thèm liệu lo lấy cơn lỡ mai về. Hôm nay cháu xin làm lễ lại xuất giá đến đây cũng được để cho cháu kính mời quý ông quý bà ở lại dùng cháu kia. Mình cho chàng vỗ tay cho vui vui luôn cô ơi. Tiên xin cảm ơn quan khách đã đến chung vui cùng với gia đình con và con cũng cảm ơn ba mẹ nhân ngày hôm nay đã tổ chức buổi lễ du quy cho con và chồng con. Tụi con hứa sẽ yêu thương nhau đến suốt cuộc đời này. Trên thế gian không có gì là hoàn hảo, anh cũng không hoàn hảo, nhưng anh sẽ lấy tất cả những gì hoàn hảo của anh dành cho em. Songs we sang together, oh yeah. And you're my love, I'm holding on forever, reaching for a love that seems so far. So I say a little prayer and hope my dreams will take me there. Lặng yên nghe con tim với yêu thương nồng say như trời vơi. Nếu như đây là mơ, xin cho tôi dừng thêm phút giây này. Niềm vui khi bên nhau có bao nhiêu buồn lo tan đi mau. Những phút giây gần nhau sao qua nhanh, nghẹn ngào không nói nên. Giữ em tay trong tay những yêu thương nồng say khi
khi bên nhau, làm sao giữ phút giây này. Niềm vui khi bên nhau, có bao nhiêu buồn lo tan đi mau. Những phút giây gần nhau sao qua nhanh, nghẹn lòng không nói nên lời. Hạnh phúc trao dâng, lời hát xin cảm ơn tình yêu, và cho chúng ta một đêm phút giây còn mơ. Dành cho chúng ta.